Hãy tưởng tượng được sinh ra trong một ngôi nhà di động ấm cúng, một nơi an toàn và quen thuộc, với quầy sữa tích hợp, luôn sẵn sàng phục vụ những nhu cầu đang phát triển của bạn. Đó chính là cuộc sống của một chú chuột túi con. Một sự khởi đầu đầy âu yếm và được bảo vệ. Đối với những sinh vật bé nhỏ này, cái túi không chỉ là một cái túi, nó còn hơn cả một nơi trú ẩn đơn thuần. Nó là một vườn ươm cứu sống, một thiên đường ấm áp và an toàn, và là khởi đầu của một hành trình đáng kinh ngạc vào thế giới rộng lớn bên ngoài. Một chú chuột túi con, sinh ra không lớn hơn một hạt đậu, một sinh vật nhỏ bé và mong manh. Dành nhiều tháng bên trong cái túi ấm áp và bảo vệ này, biến đổi từ một trẻ sơ sinh bất lực, hoàn toàn phụ thuộc vào mẹ, thành một chú chuột túi trẻ tự tin, tò mò về thế giới và sẵn sàng khám phá. Ở những loài lớn hơn như chuột túi đồ, những gã khổng lồ hiền lành của vùng heo lánh nước Úc, việc ở trong túi này có thể kéo dài đến 8 tháng, một minh chứng cho sự phát triển chậm rãi và ổn định của chúng. Cái túi là trái tim của gia đình chuột túi, trung tâm của sự ấm áp, an toàn và kết nối. Nơi chú chuột túi còn học hỏi những kỹ năng thiết yếu, lớn lên về thể chất và tinh thần, và gắn bó với mẹ, tạo nên một mối liên kết bền chặt sẽ kéo dài suốt cuộc đời. Thiên nhiên đã định thời gian ở lại một cách hoàn hảo, một sự cân bằng tinh tế giữa sự phát triển và sự độc lập, đảm bảo chú chuột túi con khỏe mạnh, tự tin và sẵn sàng cho cuộc sống hoang dã đầy thử thách nhưng cũng đầy thú vị. Vậy, hãy cùng nhìn vào bên trong, hãy cùng khám phá thế giới nhỏ bé nhưng vô cùng quan trọng này, và khám phá những bí mật của vườn ươm tự nhiên phi thường này, một kỳ quan thực sự của sự tiến hóa và bản năng làm mẹ. Cái túi của chuột túi là một điều kỳ diệu, một cái nôi sống bên ngoài nơi một chú chuột túi con tiếp tục lớn lên sau một thời gian mang thai ngắn ngủi. Sinh ra khi còn non nớt và yếu ớt, chú chuột túi con dựa vào sự ấm áp, sự bảo vệ và thức ăn từ cái túi. Cơ thể mẹ điều chỉnh nhiệt độ của cái túi, giữ cho chú chuột túi con được an toàn khỏi thời tiết khắc nghiệt của Úc. Các cơ xung quanh miệng túi giữ cho chú chuột túi con không bị rơi ra ngoài, ngay cả khi mẹ nhảy rất nhanh. Khi chú chuột túi con lớn hơn, nó thò đầu ra, tìm hiểu về thế giới từ một nơi an toàn. Việc được tiếp xúc sớm này rất quan trọng cho sự phát triển và kỹ năng sống sót của nó. Cái túi cho phép mẹ chuột túi hoạt động và di chuyển, một lợi thế lớn trong tự nhiên. Đó là một giải pháp tiến hóa tuyệt vời, bảo vệ, dinh dưỡng và dạy dỗ, tất cả trong một. Sau khoảng 33 ngày mang thai, một khoảng thời gian tương đối ngắn so với các loài động vật có vú khác, một con chuột túi đồ mẹ sinh ra một chú chuột túi con bé xíu, gần như chưa phát triển hoàn thiện. Nó bé đến mức khó tin, và về cơ bản chỉ sử dụng 2 chỉ trước. 2 chỉ này tương đối phát triển hơn so với phần còn lại của cơ thể nhỏ bé của nó. Chú chuột túi sơ sinh bé bỏng này phải tự mình leo qua lớp lông dày của mẹ để đến cái túi ấm áp và an toàn. Đây là một hành trình đầy nguy hiểm đối với một sinh vật nhỏ bé như vậy, một cuộc hành trình được dẫn dắt hoàn toàn bởi bản năng sinh tồn mạnh mẽ. Mặc dù không thể trực tiếp giúp đỡ, nhưng chuột túi mẹ giúp bằng cách tạo ra một con đường sạch sẽ, liềm lông để tạo một lối đi rõ ràng hơn cho con mình. Tuy nhiên, việc leo trèo đầy thử thách này hoàn toàn tùy thuộc vào chú chuột túi con bé bỏng. Nó phải tự mình tìm đường đến đích. Một khi đã vào được bên trong cái túi ấm áp và an toàn, nó sẽ bám chặt vào một núm vú. Điều thú vị là núm vú này sẽ sưng lên trong miệng của chuột túi con, hoạt động như một cơ chế khóa để giữ chặt nó vào đúng vị trí. Trong nhiều tháng sau đó, chú chuột túi con vẫn gắn liền với núm vú này, nguồn sống duy nhất của nó. Hoàn toàn ấn mình trong sự ấm áp tối tăm và an toàn của cái túi, chú chuột túi con sẽ phát triển với tốc độ đáng kinh ngạc. Cuộc leo trèo ban đầu này không chỉ là một bài kiểm tra về thể chất, mà còn là một thử thách sinh tồn thực sự. Bởi vì chỉ những con khỏe mạnh nhất, những con có ý chí sinh tồn mạnh mẽ nhất mới có thể sống sót qua cuộc hành trình khắc nghiệt này. Sự chuẩn bị chu đáo của chuột túi mẹ và sự quyết tâm kiên cường của chú chuột túi con bé nhỏ đánh dấu sự khởi đầu của một sự biến đổi đáng kinh ngạc, một sự phát triển kỳ diệu của tự nhiên, và bên trong cái túi bảo vệ đó, chú chuột túi con bắt đầu một hành trình đáng chú ý, từ một trẻ sơ sinh hoàn toàn bất lực và non nớt đến một chú chuột túi trẻ tuổi phát triển khỏe mạnh và tràn đầy sức sống. Bên trong túi, chú chuột túi con nhận được dinh dưỡng được điều chỉnh hoàn hảo từ sữa mẹ. Chuột túi mẹ có thể sản xuất các loại sữa khác nhau cho chuột túi con ở các độ tuổi khác nhau cùng một lúc. Sữa ban đầu giàu carbs để tăng trưởng, sau đó nó chuyển sang nhiều chất béo và protein hơn để tăng cường sức mạnh. Một chú chuột túi đồ con dành khoảng 6 tháng gắn liền với núm vú, sau đó bắt đầu thò đầu ra và ra vào túi. Ngay cả sau khi rời túi ở độ tuổi 8 đến 11 tháng, chú chuột túi con vẫn tiếp tục bú, đôi khi cùng với một em bé sơ sinh mới.
Khả năng nuôi dưỡng nhiều chú chuột túi con cùng một lúc của mẹ là một kỳ tích sinh học đáng kinh ngạc. Chế độ ăn uống tùy chỉnh này đảm bảo mỗi chú chuột túi con nhận được chính xác những gì nó cần để phát triển khỏe mạnh. Khoảng 6 tháng tuổi, chuột túi con bước vào cái mà chúng ta có thể gọi là giai đoạn tuổi teen của nó. Đây là thời điểm có nhiều thay đổi và phát triển đáng kể, cả về thể chất và hành vi, khi chuột túi con bắt đầu khám phá thế giới bên ngoài túi, với sự tự tin ngày càng tăng. Đây là giai đoạn quan trọng trong cuộc đời nó, đặt nền móng cho sự độc lập và khả năng sống sót trong tự nhiên sau này. Nó bắt đầu một cách rụt rè, thò đầu ra khỏi túi, tò mò về môi trường xung quanh. Sau đó, nó nhảy ra một cách vụng về, thực hiện những bước đi đầu tiên vào một thế giới rộng lớn hơn nhiều. Những lần thử nghiệm ban đầu này thường vụng về và do dự, nhưng chúng đánh dấu sự khởi đầu hành trình hướng tới sự độc lập của nó. Những bước đi đầu tiên của nó loạng choạng và không chắc chắn, khác xa với những cú nhảy mạnh mẽ mà nó sẽ thành thạo sau này. Chuột túi con vẫn đang phát triển khả năng phối hợp và giữ thăng bằng, và mỗi bước đi là một trải nghiệm học hỏi. Đây là thời điểm dễ bị tổn thương, nhưng cũng là thời điểm phát triển và thích nghi nhanh chóng. Và nó ở gần mẹ, dựa vào mẹ để được an toàn và hướng dẫn. Khi có dấu hiệu nguy hiểm nhỏ nhất, nó sẽ nhanh chóng nhảy trở lại vào túi, tìm kiếm sự an toàn và thoải mái của nơi trú ẩn quen thuộc. Hành vi bản năng này rất quan trọng cho sự sống còn của nó, cung cấp một nơi trú ẩn khỏi những mối đe dọa tiềm tàng. Chuột túi còn học cách gặm cỏ và các loại thực vật khác. Đây là một bước quan trọng trong sự phát triển của nó, vì nó chuyển từ việc chỉ dựa vào sữa mẹ sang tự tìm kiếm thức ăn. Đó là một quá trình dần dần, nhưng nó rất cần thiết cho sự sống còn lâu dài của nó. Nó luyện tập nhảy và xây dựng sức mạnh, mài giữa các kỹ năng cần thiết để điều hướng môi trường và thoát khỏi kẻ săn mồi. Những cú nhảy và bắt nhảy vui tươi này không chỉ để giải trí, chúng rất quan trọng để phát triển cơ bắp và khả năng phối hợp cần thiết cho sự sống còn. Thường tạo ra những cảnh hài hước khi nó cố gắng chửi trở lại vào một cái túi ngày càng nhỏ. Khi chuột túi con lớn hơn, việc chui vào túi ngày càng trở nên khó khăn, dẫn đến những tình huống hài hước với chân và đuôi thò ra ngoài. Khi chuột túi con lớn lên, mẹ nó khuyến khích sự độc lập, dần dần thúc đẩy nó khám phá xa hơn và ít phụ thuộc vào túi hơn. Đây là một sự cân bằng tinh tế, vì cô ấy cần cung cấp sự hỗ trợ, đồng thời thúc đẩy khả năng tự túc của nó. Đôi khi thậm chí còn đẩy nó ra để nhường chỗ cho một em bé mới. Điều này có vẻ khắc nghiệt, nhưng đó là một bước cần thiết để chuẩn bị cho chuột túi con lớn hơn tự lập. Sự xuất hiện của một em bé mới báo hiệu một sự thay đổi trong động lực gia đình, và chuột túi con lớn hơn phải thích nghi. Đến 11 tháng tuổi, chuột túi con đơn giản là quá lớn để vừa vặn trong túi một cách thoải mái, hoặc hoàn toàn không vừa. Cái túi, từng là nơi trú ẩn an toàn, giờ đây quá chật chội đối với cơ thể đang lớn của nó. Điều này đánh dấu một cột mốc quan trọng trong hành trình hướng tới sự độc lập của nó. Nhưng nó vẫn dựa vào mẹ để được hướng dẫn và bảo vệ, ở gần và học hỏi từ tấm gương của mẹ. Mặc dù không còn ở trong túi, nhưng mối liên kết giữa mẹ và chuột túi con vẫn bền chặt, và mẹ vẫn đóng vai trò quan trọng trong sự phát triển của nó. Việc cải sữa dần dần này đảm bảo chuột túi con sẵn sàng cho cuộc sống trong tự nhiên, được trang bị các kỹ năng và kiến thức cần thiết để sống sót. Quá trình chuyển đổi được mẹ quản lý cẩn thận, đảm bảo rằng chuột túi con không bị choáng ngợp và có cơ hội thành công tốt nhất có thể. Mối liên kết mẹ con vẫn bền chặt, với chuột túi con này đã trưởng thành vẫn ở gần, học hỏi những bài học quan trọng. Mối liên kết bền vững này mang lại cho chuột túi con cảm giác an toàn và hỗ trợ khi nó đối mặt với những thử thách của việc trưởng thành, và học hỏi các kỹ năng sinh tồn quan trọng, chẳng hạn như tìm kiếm thức ăn, tránh kẻ săn mồi và tương tác với các con chuột túi khác. Những bài học này rất cần thiết cho sự sống còn lâu dài và khả năng phát triển mạnh mẽ trong tự nhiên của nó. Đó là sự kết hợp hoàn hảo giữa tình yêu thương nghiêm khắc và sự hỗ trợ, chuẩn bị cho chuột túi con trưởng thành và có vị trí của mình trong cộng đồng chuột túi. Sự kết hợp giữa nuôi dưỡng và kỷ luật này rất quan trọng để định hình chuột túi con thành một con chuột túi trưởng thành tự tin và có năng lực. Túi của chuột túi đầy những điều bất ngờ, như khả năng tự làm sạch nhờ vào việc mẹ chăm sóc tỉ mỉ và các chất tiết kháng khuẩn. Điều này giúp chú chuột túi con an toàn khỏi nhiễm trùng trong những tháng đầu đời dễ bị tổn thương. Chuột túi có thể tạm dừng sự phát triển của một phôi mới, một quá trình gọi là ngừng phát triển phôi, cho đến khi cái túi trông. Cái túi cũng không thấm nước khi cần, bảo vệ chú chuột túi con khi bơi. Lô cơ bắp của nó thích nghi với mọi thử thách, tự nhảy đến bơi. Không phải tất cả các túi của thú có túi đều giống nhau. Một số, như túi của gấu túi, quay về phía sau để tránh bụi bẩn. Túi hướng về phía trước của chuột túi được thiết kế hoàn hảo cho cuộc sống di chuyển. Mỗi chi tiết đều là minh chứng cho sự khéo léo của thiên nhiên.
Hành trình của chú chuột túi con từ phôi thai bé xíu đến chuột túi độc lập là một kỳ diệu của thiên nhiên và sự chăm sóc của mẹ. Nhưng quá trình tinh tế này phụ thuộc vào môi trường sống lành mạnh và hệ sinh thái ổn định. Các mối đe dọa như mất môi trường sống và biến đổi khí hậu khiến chuột túi gặp rủi ro, làm gián đoạn chu kỳ sống cổ xưa của chúng. Bảo vệ những loài động vật này có nghĩa là bảo vệ môi trường của chúng, hỗ trợ bảo tồn và đưa ra các lựa chọn thân thiện với môi trường, giúp đảm bảo các thế hệ tương lai chứng kiến những kỳ quan này. Câu chuyện về chú chuột túi con là một lời kêu gọi hành động. Hãy trân trọng và bảo vệ thế giới hoang dã vì tất cả sự sống đáng kinh ngạc của nó. Cùng nhau, chúng ta có thể giữ cho những phép màu tự nhiên này phát triển mạnh mẽ trong nhiều năm tới.